vô dàm anh em. Đó, đang vô nè, có cái chiếc vỏ sau đang vô nè. Ra khối bị cạn á, cạn ra khối luôn nè. Ở đây là mình ở trước mình quay lại ha anh em, ở trước mình quay lại sau để chút rồi ở đâu mình quay rồi ở trước chút mình ở sau mình quay lại cho anh em coi. Giờ đang cạn anh em nhìn xuống dưới nước nè. Đó, nó đang cạn, nổi lái lên luôn rồi đó. Đây là nước rồi sao mình anh em coi để anh em tham khảo. Đang cạn đó. Luôn nè, lên xịt cháo thì coi nè. Đó, toàn là xịt không anh em. Cái chiến dịch này nó khoảng 2m3 đó, bởi vì nó đạp dưới xịt luôn nè nó. Nó đạp dưới xịt nó đi vô đó. Quay phía trước rồi nè coi đó.
Giam Linh Quỳnh. Rồi bắt đầu ve lại. Đây là hai bên họng Giàm Linh Quỳnh đó anh em. Đây là họng Giàm Linh Quỳnh. Ghe mình thì mắc cạn rồi, bường cạn mới vô. Đây là một chiếc vỏ cầu sò, cầu lụa cũng đang chạy vô. Đây là họng Giàm Linh Quỳnh nữa nè. Đây mình quay dài dài vô cho anh em coi. Đây là họng Giàm Linh Quỳnh. Đang chạy vô để lên này. Tại nếu mình mua chọc lóc thì về mình mấy tiền chào mà cũng biết bao nhiêu tiền rồi. Đang chạy vô lên vô xe nè. Đang chạy vô xe. Đây vô xe có cái anh này đang lội dưới để chỉnh vô xe này. Ghe nổi ghê luôn hả? Nó nổi vậy mới khỏe vô. Nghe máy nghe nổ nghe đã luôn nè. 1039 nổ nghe ghê luôn. Đang vô bây đầu là vô xe đó nè. Vô xe để sạc kéo lên đó. Đây là mình quay ngang nha, để quay ngang cho anh em chút xíu mình quay lại lên trên quay xuôi lên. Đang bắt đầu chỉnh cho ngay xe đó, xe đường gầy. Cái này nàng xuống mò cho cái xe đường gầy. Sao đó? Sao tới đó đó?
chỉnh sửa để cho nó ngay đường gầy rồi cấp rồi lại mới lên được nghe nè. Đây là kêu bằng kéo chuyền lèo năm. Đó, đây để chậm nó cho nên nó là 5 cọng cáp đó. Hồi nãy mình quay với thằng kia, mình quay với này, anh này lội qua bển để chỉnh sửa lại. Ủa sao mở hầm cái hết vậy? Rửa luôn đó hả? Đang chỉnh sửa lại chiếc kia, nó cũng khá là ngay rồi đó nè. Xe đường gầy đồ để buộc dính vô trong chiếc ghe hết trơn đó. Anh đang sửa lại nữa, đang sửa cho nó ngay với cái đường gầy á, cái nhắm cho ngay á. Xô nhé, đang xô đang gắn lại cho nó ngay á. Xuống tôi chỉnh lại nó tiếp. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình đi quay cái ghe đang lên sẽ sạn lên ụ. Đang sẽ sạn lên ụ, mình quay để cho các bạn xem cái quá trình nó lên ụ như thế nào nha. Cái ụ này là ụ đường gầy. Chiếc này là ngang 5 m, dài 21 m. Thì cái 1039 số 9 tôi gửi cái mấy clip trước mình cũng có nói rồi đó. Nhưng hôm nay nó lên nề, sơn phết lại rồi mình quay cho các bạn coi cái quá trình nó lên nề như thế nào nha. Các bạn chờ xem. Đây, đang xuống đang xuống xe xuống tới đó đó, xuống một cái khúc dưới rồi giờ đang xuống khúc trên nữa nè. Ở trên đó có một cái nhà để lên, một cái tờ để kéo đó, làm lúc ở trên đó. Đây là một cái đường gầy nè. Mình quay dài dài lên cái đường gầy cho các bạn coi. Đây là cái nọc để kéo nè. Cáp này để cho xe kéo, cho chuyền cho kéo cho xe xuống. Chú này thì cũng đang đứng để điều chỉnh chiếc xe cho nó xuống ngay cái đường gầy để một hồi cho chiếc ghe này nó vô. Nước cũng khá là lớn. Thông thường thì chiếc ghe này phải kéo ụ đường gầy, chứ kéo ụ kéo chợt là kéo không nổi các bạn. Có kéo nổi đi cũng lâu lắm, đỡ nước đỡ đồ lâu lắm. Đang lên lại nữa đó. Cái ụ này lên cho cơ bề ngang chắc khoảng là 40 m đó. Cái ụ này nè, áp dụng là mình quay cho các bạn coi. Có gỗ đồ sẵn hết để sửa chữa tàu. Đây là cái dàn cờ để kéo gỗ này. Đây là cái lồng kinh của Đình Quỳnh nha các bạn.
bên là kinh Linh Quỳnh. Đây, bắt đầu xe xuống tới gần tới dưới rồi nè. Chú này đang điều chỉnh cái dàn xe cho nó xuống. Cái này là kéo lèo 5 các bạn, cáp kéo lèo 5 đó. Để một chút xíu nữa mình lên trên đó rồi mình quay cho các bạn coi lèo 5 nó chuyền như thế nào. Chú này càng xuống sau đứng lên cái chiếc xe được gầy đó là càng ngày chú càng xuống sâu nè các bạn thấy. Đó. Bây giờ đã khỏi đầu gối chú rồi đó, nước đã khỏi đầu gối rồi đó. Rồi một anh này nữa đang chuẩn bị để xuống tiếp chú này nè. Quay cho bạn coi cái này là mấy cái chỗ mà ghe cặp vô cặp ga nó va chạm inox mà nó còn bể gì nè. Đó. Inox không đó. Đang xuống bây giờ xe nó ngưng lại rồi đó. Anh kia anh đang sửa cáp. Mình kết thúc tới đây các bạn ơi, là để anh kia anh vô cái xe rồi mình nó quay cho các bạn coi nữa.